Tiếp tục cuộc xung đột ở Đông Âu, trong một động thái hiếm hoi, tướng Sergei Surovikin, tư lệnh các lực lượng Nga ở Ukraine đã thừa nhận quân đội của họ đang gặp một số khó khăn nhất định. Trong khi đó, ở bên kia, Tổng thống Zelensky nói phải sử dụng máy bay không người lái của Iran, chứng tỏ tổ hợp công nghiệp quốc phòng và vũ khí của Nga có vấn đề. Tại Mỹ, các chuyên gia cảnh báo nước này đang đi sau Trung Quốc và Nga về vũ khí siêu thanh. Những thông tin đáng chú ý khác trên thế giới: Mỹ sẽ bơm ra thị trường 15 triệu thùng dầu từ kho dự trữ. Con đường trước văn phòng Thủ tướng Anh đã hết phong tỏa. Tân Thủ tướng Thụy Điển bắt đầu thành lập nội các. Ông Tập làm việc với đoàn Quảng Tây trong ngày làm việc thứ 2 ở Đại hội 20. Hạn hán được dự báo nghiêm trọng tại một số nơi ở Trung Quốc. Singapore và Úc hướng tới nhiều mục tiêu hợp tác chiến lược. Tất cả sẽ có trong chương trình thời sự quốc tế ngay sau đây. Chào mừng quý vị đến với chương trình thời sự quốc tế hôm nay. Sau đây là những thông tin chi tiết. Tư lệnh mới của các lực lượng Nga tại Ukraine mới đây đã đưa ra thừa nhận hiếm hoi về những áp lực mà họ phải chịu từ các cuộc tấn công của Ukraine nhằm giành lại khu vực phía Nam và phía Đông mà Moscow tuyên bố đã sáp nhập chỉ vài tuần trước. Trong một dấu hiệu khác cho thấy sự lo ngại của Nga về tình hình trên thực địa, 8 tháng sau cuộc chiến, người đứng đầu khu vực Kherson do Nga bổ nhiệm đã thông báo về một cuộc di tản có tổ chức của dân thường từ 4 thị trấn ven sông Dnipro. Lực lượng Nga ở Kherson đã bị đẩy lùi 20 đến 30 km trong vài tuần qua và có nguy cơ bị dồn vào bờ phía tây của sông Dnipro dài 2.200 km. Ông Sergei Surovikin, một tướng không quân được chỉ định phụ trách quân đội Nga tại Ukraine trong tháng này, nói với kênh truyền hình Russia 24 thuộc sở hữu của nhà nước rằng tình hình chiến dịch quân sự đặc biệt có thể mô tả là căng thẳng. Về Kherson, thế cuộc ở khu vực này rất khó khăn, kẻ thù đang cố tấn công cơ sở hạ tầng và các tòa nhà dân cư. Cả Ukraine và Nga đều phủ nhận việc nhắm mục tiêu vào dân thường. Ông Surovikin cho rằng các vị trí của quân đội Nga ở Kupiansk và Liman và khu vực giữa Mykolaiv và Kiri ở tỉnh Kherson đang liên tục bị tấn công. Ông dường như thừa nhận rằng có nguy cơ quân đội Ukraine đang tiến về thành phố Kherson, nằm gần cửa sông Dnipro ở bờ phía Tây, và Nga khó có thể tiếp tế từ phía Đông vì cây cầu chính bắc qua sông Dnipro bị hư hại nặng do bom đạn của Ukraine. Nga đã lấy được Kherson còn nguyên vẹn trong những ngày đầu của cuộc chiến, và nó vẫn là thành phố lớn duy nhất của Ukraine mà Nga giữ được nguyên vẹn đến nay. Kherson là một trong 4 tỉnh bị chiếm đóng một phần của Ukraine mà Nga tuyên bố đã sáp nhập và được cho là quan trọng nhất về mặt chiến lược. Tỉnh này kiểm soát tuyến đường bộ duy nhất đến bán đảo Crimea. Sau khi tổ chức các cuộc trưng cầu dân ý vào tháng 9, mà Ukraine và đồng minh cho là bất hợp pháp, Tổng thống Putin tuyên bố sáp nhập các tỉnh biên giới Donetsk và Luhansk, cùng nhau tạo thành một khu vực công nghiệp quan trọng được gọi là Donbass, cũng như Kherson và Zaporizhia ở phía Nam. Ông Vladimir Sado, người đứng đầu vùng Kherson do Nga bổ nhiệm cho biết, nguy cơ bị lực lượng Ukraine tấn công dẫn đến quyết định sơ tán một số dân thường khỏi 4 thị trấn. Ông nói, phía Ukraine đang xây dựng lực lượng cho một cuộc tấn công quy mô lớn. Quân đội Nga đang chuẩn bị đẩy lùi cuộc tấn công. Nơi quân đội hoạt động, không nên có dân thường. Hãy để quân đội Nga hoàn thành nhiệm vụ của mình. Ông Surovikin được truyền thống Nga đặt biệt danh là tướng Armageddon sau khi phục vụ ở Syria và Chechnya với các chiến thắng quyết định. Việc bổ nhiệm ông diễn ra vào ngày 10 tháng 10, song song với cuộc tấn công tên lửa lớn nhất nhằm vào Ukraine kể từ khi bắt đầu xung đột. Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky mới đây cho biết, việc Nga phụ thuộc vào các máy bay không người lái do Iran sản xuất để tấn công mục tiêu khiến Nga bị cô lập cả về chính trị lẫn quân sự. Ông nói thêm, việc sử dụng vũ khí của Iran là một thừa nhận vũ khí của Nga đang có vấn đề. Sau nhiều thập kỷ tài trợ cho ngành công nghiệp, quốc phòng Liên Xô và hậu Xô Viết, một số quan chức Ukraine cũng thông tin các cuộc tấn công mới nhất của Nga nhằm vào các cơ sở hạ tầng dựa trên máy bay không người lái Shahed-136 do Iran sản xuất. Đây là loại cảm tử. Iran phủ nhận cung cấp máy bay không người lái cho Nga, một khẳng định mà Washington cho là không đúng sự thật. Điện Kremlin hôm thứ Ba 18 tháng 10 cho biết họ không có thông tin về việc liệu máy bay không người lái cảm tử của Iran có được sử dụng hay không. Ông Zelensky cũng thông tin các cuộc tấn công gần đây đã khiến 30% nhà máy điện của Ukraine ngừng hoạt động. Sử dụng vũ khí này có thể tạo ra tổn thất cho Ukraine, nhưng không giúp thay đổi cục diện trên chiến trường. Hạ nghị sĩ Doug Lamborn,
hôm thứ Ba 17 tháng 10 nêu quan ngại rằng Hoa Kỳ đang tụt hậu so với các đối thủ như Trung Quốc và Nga trong việc sản xuất và thử nghiệm tên lửa siêu thanh. Ông nói, với tư cách là một cường quốc, chúng ta đứng sau Trung Quốc và thậm chí cả Nga về vấn đề đó. Đây không phải là một tình huống tốt. Vũ khí siêu âm là một loại năng lực tấn công hoàn toàn mới và chúng ta đang đứng sau họ, không nghi ngờ gì về điều này. Những lo ngại của nghị sĩ Lamborn được nhắc lại bởi các học giả và chuyên gia vũ khí, những người đã tham gia sự kiện trao đổi vào hôm thứ Ba 17 tháng 10 của The Hill. Sự kiện được tài trợ bởi tập đoàn quốc phòng Raytheon Industries. Tên lửa siêu thanh là vũ khí có khả năng di chuyển với tốc độ gấp 5 lần âm thanh, tức khoảng 7.000 km/h. Chúng được thiết kế nhanh đến mức các lá chắn phòng thủ không thể phản ứng để ngăn chặn cuộc tấn công. Ông Lamborn, thành viên Ủy ban Quân lực Hạ viện cho biết, Hoa Kỳ phải xúc tiến khả năng thử nghiệm của mình để bắt kịp các quốc gia khác. Ông đặc biệt chỉ ra vệ tinh HPTSS có thể theo dõi vũ khí siêu thanh từ Trung Quốc. Ông nói, hiện tại chúng tôi không có khả năng bao quát đầy đủ việc theo dõi và thậm chí kiểm soát hỏa lực của các phương tiện siêu thanh. Chúng ta cần có lớp cảm biến trong không gian. Tham gia cùng ông Lamborn có hạ nghị sĩ Donald Norcross, người bày tỏ sự ủng hộ của Quốc hội cho chiến lược phát triển vũ khí siêu thanh của Bộ Quốc phòng. Ông nói, chúng tôi quan tâm về vũ khí siêu thanh, Quốc hội cũng vậy, không nghi ngờ về điều đó, nhưng tôi tin rằng với vị trí hiện tại và những tiến bộ mà chúng ta đã đạt được, nước Mỹ có thể hoàn thành các mục tiêu phát triển vũ khí mà mình đề ra. Ông Norcross cũng lưu ý, trong khi vũ khí siêu thanh là rất quan trọng, có một số cách để đối phó với những tiến bộ quốc phòng của Trung Quốc và Nga. Các chuyên gia quốc phòng Mark Lewis, Giám đốc Viện Công nghệ mới của Hiệp hội Công nghiệp Quốc phòng Quốc gia, cũng như ông Kelly Stefani, Phó giáo sư tại khoa cơ khí và kỹ thuật của Đại học Illinois, đã phản hồi mối quan tâm của nghị sĩ Lamborn. Ông Lewis nói, quốc gia thực sự khiến tôi lo lắng là Trung Quốc. Hệ thống của họ đã có những tiến bộ lớn trong vài năm trở lại đây. Họ đã đi trước Hoa Kỳ và tạo ra nhiều thách thức. Nếu muốn giành chiến thắng trong tương lai, công nghiệp quốc phòng của Hoa Kỳ cần phải đổi mới mạnh mẽ. Một số quan chức Mỹ ngày 18 tháng 10 cho biết họ sẽ lấy ra khoảng 15 triệu thùng dầu từ kho dự trữ để cung cấp ra thị trường. 15 triệu thùng là đợt cuối cùng của khoản giải ngân 180 triệu thùng được công bố vào tháng 3, diễn ra khi giá năng lượng có nguy cơ tăng trở lại chưa đầy một tháng trước ngày bầu cử Quốc hội giữa kỳ. Giá cả tăng cao được xem như một lực cản đối với Đảng Dân Chủ bởi các cuộc thăm dò cho thấy kinh tế là một trong những vấn đề được cử tri quan tâm hàng đầu. Cuộc bỏ phiếu sớm đã diễn ra ở một số bang trong tuần. Động thái lấy dầu từ kho dự trữ được công bố khi OPEC quyết định cắt giảm sản lượng 2 triệu thùng dầu một ngày vào đầu tháng 10. Giá dầu đã giảm xuống mức 75 đô la Mỹ một thùng vào tháng 9, trước khi tăng trở lại sau thông báo của OPEC. Hiện đã tăng lên hơn 90 đô la Mỹ một thùng. Dầu khô West Texas ở mức 83 đô la Mỹ một thùng. Khi được hỏi về khả năng hạn chế xuất khẩu dầu, các quan chức Mỹ cho biết họ đang đặt tất cả các phương án trên bàn thương lượng. Dự trữ dầu của Mỹ hiện đang ở mức thấp nhất kể từ giữa những năm 1980. Các quan chức cấp cao đã công bố một kế hoạch mua lại dầu thô để bổ sung cho kho dự trữ. Việc mua lại sẽ bắt đầu khi giá dầu dao động từ 67 đô la Mỹ đến 72 đô la Mỹ mỗi thùng. Một quan chức cho biết chính quyền muốn các công ty cung cấp dầu cho người dùng với giá hợp lý vì họ đang thu lợi nhuận quá cao. Ông nói, lợi nhuận mà các công ty lọc dầu hiện thu được trên mỗi gallon xăng cao gấp đôi so với mức thông thường vào thời điểm này năm ngoái. Tỷ suất lợi nhuận mà nhà bán lẻ cũng cao hơn 40% so với mức thông thường. Thủ tướng cánh hữu mới của Thụy Điển, nhà lãnh đạo ôn hòa Ulf Kristersson đã bổ nhiệm một số đồng nghiệp trong đảng của mình vào nội các. Bà Elisabeth Svantesson làm Bộ trưởng Tài chính và ông Tobias Billström làm Ngoại trưởng. Quốc hội Thụy Điển đã xác nhận ông Kristersson làm Thủ tướng vào thứ Hai 17 tháng 10, sau hơn một tháng đàm phán để xây dựng liên minh, cũng như đã đồng ý nhiều chính sách đối với Đảng Dân Chủ cực hữu chống nhập cư, những người cam kết sẽ ủng hộ chính phủ trong Quốc hội. Theo các chuyên gia, chính phủ cánh hữu mới hiện phải đối mặt với một số thách thức không nhỏ khi nền kinh tế đang đi vào suy thoái và lạm phát ở mức gần 10%. Cuộc xung đột giữa Nga và Ukraine đã gây bất ổn cho khu vực Baltic, sân sau của Thụy Điển, và chính phủ cần tìm nguồn tiền để thúc đẩy chi tiêu quân sự lên 2% GDP, cũng như xoa dịu nỗi lo giá điện cao ngất trời trong dân chúng. Bên cạnh đó, Thổ Nhĩ Kỳ cho biết vẫn có thể chặn đơn xin gia nhập NATO của Thụy Điển. Tân Thủ tướng Kristersson nói trước Quốc hội khi vạch ra nghị sự của chính phủ, chúng tôi đang đối mặt với những tình huống khó khăn. Chúng tôi cần sự nỗ lực và đoàn kết của tất cả liên minh. Cũng trong đợt bổ nhiệm ban đầu này, ông Paul Johnson, một đồng minh trong đảng của Thủ tướng Kristersson, được chọn làm Bộ trưởng Quốc phòng. Một con đường ở trung tâm khu chính quyền của thủ đô London, gần văn phòng và tư dinh của Thủ tướng Liz Truss trên phố Downing, đã mở cửa trở lại vào thứ Ba ngày 18 tháng 10, sau khi tạm thời bị phong tỏa vì lý do an ninh.
Đường Whitehall nằm giữa nhà Quốc hội và quảng trường Trafalgar cũng là nơi đặt trụ sở của một số cơ quan chính phủ bao gồm Bộ Ngoại giao, Văn phòng Nội các và Bộ Quốc phòng đã bị phong tỏa sau khi có báo cáo về một gói hàng đáng ngờ. Một cảnh sát ở địa phương cho biết đội đặc nhiệm đã đến và đánh giá gói hàng kia không phải là chất nguy hiểm hay có thể gây nổ. Việc phong tỏa đã được dỡ bỏ. Một số người dân đã nhìn thấy cảnh sát sử dụng robot chuyên tìm kiếm và xử lý bom mìn. Trước đó, cảnh sát không loại trừ đây là gói hàng được gửi đến có ý đồ xấu. Thủ tướng Liz Truss mới đây đã phải xin lỗi trước công chúng do sai lầm trong điều hành nền kinh tế, dẫu chỉ mới hơn một tháng nắm quyền. Nhiều tiếng nói đã kêu gọi bà từ chức, kể cả trong nội bộ đảng bảo thủ cầm quyền. Trong ngày làm việc thứ hai của Đại hội 20, ông Tập Cận Bình đã tham gia thảo luận nhóm với các đại biểu khu tự trị Choang, tỉnh Quảng Tây. Trong cuộc thảo luận, ông nhấn mạnh rằng báo cáo trước Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 20 của Đảng đã vạch rõ chặng đường phát triển của đất nước. Đồng thời, nó sẽ là bản tuyên ngôn chính trị và kim chỉ nam để Đảng đoàn kết, lãnh đạo nhân dân Trung Quốc, bao gồm các dân tộc thiểu số, giữ vững sự phát triển xã hội đặc sắc Trung Quốc trên con đường mới trong thời kỳ mới. Ông Tập cho rằng, để học tập và thực hiện tinh thần Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 20 của Đảng, tất cả cần nhận thức rõ tầm quan trọng của công việc trong 5 năm qua và những thay đổi lớn trong thập kỷ đầu của kỷ nguyên mới. Cần học tập thế giới quan và phương pháp luận về chủ nghĩa xã hội đặc sắc Trung Quốc trong kỷ nguyên mới, cũng như sứ mệnh của tất cả là thúc đẩy sự trẻ hóa vĩ đại của dân tộc Trung Hoa thông qua con đường hiện đại hóa. Tất cả nên ghi nhớ một cách vững chắc yêu cầu của việc thống nhất lòng dân. Toàn quân, toàn dân cần đoàn kết sát son, một lòng dưới ngọn cờ của Đảng, kiên định cùng một mục tiêu và hành động để chèo lái con tàu khổng lồ vượt qua sóng gió tiến về phía trước. 5 đại biểu đoàn Quảng Tây đã phát biểu ý kiến về báo cáo trước đại hội dựa trên thực tế và kinh nghiệm của bản thân. Họ lần lượt chia sẻ về con đường hiện đại hóa của Trung Quốc ở Quảng Tây, nuôi dưỡng ý thức cộng đồng cho người dân, bảo tồn cảnh quan thiên nhiên ở Quế Lâm, phát triển các ngành nông nghiệp mang đặc trưng địa phương và nỗ lực sâu sắc hơn trong đổi mới tư duy. Tất cả đều tin rằng báo cáo trước Đại hội toàn quốc lần thứ 2 đã cho thấy những thay đổi toàn cầu ở mức độ chưa từng có trong một thế kỷ, đã đưa ra các mục tiêu, nhiệm vụ và chính sách lớn để phát triển sự nghiệp của Đảng và đất nước trong 5 năm tới, thậm chí lâu hơn. Nó sẽ là tài liệu chỉ đạo để tất cả xây dựng Trung Quốc trở thành một nước xã hội chủ nghĩa hiện đại về mọi mặt và thực hiện mục tiêu 100 năm lần thứ 2. Tất cả bày tỏ sự ủng hộ đối với báo cáo. Trong không khí sôi nổi, ông Tập đã trao đổi thẳng thắn với các đại biểu. Sau khi chăm chú lắng nghe, ông nói rằng mình rất vui khi được tham gia thảo luận với tư cách là đại biểu của đoàn Quảng Tây. Ông gửi lời chào trân trọng tới toàn thể quý đại biểu có mặt và hơn 2,5 triệu đảng viên, cũng như 57 triệu cán bộ, nhân dân các dân tộc anh em tỉnh Quảng Tây. Theo Trung tâm Khí tượng Quốc gia Trung Quốc, các khu vực phía đông và phía nam của nước này được dự báo sẽ hứng chịu những đợt hạn hán nghiêm trọng trong 2 tháng tới, sau khi một số địa phương đã trải qua tình trạng này trong năm nay. Mùa hè như thiêu đốt vừa qua đã gây ra hạn hán ở lưu vực sông Dương Tử, và mới đây, các nhà khoa học đã đưa ra cảnh báo hạn hán có thể tiếp tục trong 61 ngày nữa. Hạn hán đã làm khô đất canh tác, làm cạn các nước hồ và buộc nhiều loài chim di cư phải kiếm ăn ở đất nông nghiệp thay vì đất ngập nước. Cho đến nay, chính quyền tỉnh Hồ Nam đã phân bố khoảng 378 triệu nhân dân tệ, tương đương 52 triệu đô la Mỹ để trả tiền bảo hiểm cho nông dân khi lúa của họ bị thiệt hại do hạn hán. Các khu vực của hồ Pyong ở tỉnh Giang Tây đã chứng kiến mực nước sông xuống thấp kỷ lục, khiến rất nhiều cá mắc cạn. Vào ngày 5 tháng 10, trạm thủy văn Singji của hồ đã đo được mức nước khoảng 7 mét, thấp nhất kể từ năm 1951. Nhật báo Bắc Kinh hôm thứ Hai 17 tháng 10 đưa tin hàng chục cư dân từ Cửu Giang, tỉnh Giang Tây đã tình nguyện vận chuyển cá mắc cạn từ hồ Pyong đến sông Ganjiang, cách đó khoảng 10 km bằng 4 xe tải. Các tình nguyện viên đã dọn một lượng lớn đánh cá khỏi lòng hồ để các loài chim di cư có thể nghỉ ngơi tốt hơn. Tính đến cuối tuần trước, một số cơn mưa gần đây hạn hán có dấu hiệu giảm bớt, với mực nước tại trạm Singji tăng lên khoảng 8 mét. Ông Zhang Huan, nhà phân tích khí tượng thuộc Cục Khí tượng Trung Quốc cho biết, từ tháng 6 đến tháng 8 năm nay là thời kỳ nhiệt độ cao nhất xảy ra ở miền Trung và miền Đông của Trung Quốc, kể từ khi các hồ sơ quan trắc khí tượng bắt đầu được lưu trữ vào năm 1961. Trung tâm Khí tượng Trung Quốc dự đoán rằng lượng mưa dọc theo hầu hết các khu vực của sông Dương Tử vào mùa thu năm nay sẽ ít hơn nhiều so với cùng kỳ những năm trước, gây ra nguy cơ hạn hán nhiều hơn. Singapore và Úc sẽ xem xét các lĩnh vực hợp tác chiến lược mới như chuỗi cung ứng và kết nối với phần còn lại của thế giới. Thủ tướng Lý Hiển Long cho biết như vậy vào hôm thứ Ba, 18 tháng 10. Ông Lý đánh giá cao hai nước đã ký hiệp ước kinh tế xanh Singapore-Úc và mô tả hiệp định này là đầu tiên giữa hai nước. Phát biểu trong cuộc họp báo chung ở Canberra với người đồng cấp Úc Anthony Albanese, Thủ tướng Lý nói,
Chúng tôi đã làm việc trên các lĩnh vực để thúc đẩy sự hợp tác song phương nhiều hơn, chẳng hạn như thỏa thuận kinh tế xanh Singapore-Úc sẽ hỗ trợ quá trình chuyển đổi của các quốc gia hướng tới ngưng phát thải dòng khí carbon. Chúng tôi hy vọng rằng nó sẽ là một công cụ mở đường cho các quốc gia khác trong việc hợp tác với nhau để giải quyết những vấn đề toàn cầu. Ông Lý cũng cho biết, Singapore sẵn sàng gửi lực lượng hỗ trợ đến giúp đỡ quân đội Úc đối phó với lũ lụt ở bang New South Wales và Victoria. Singapore và Úc là những đối tác tự nhiên có cùng quan điểm về nhiều vấn đề. Hai nước là những đối tác đáng tin cậy của nhau, điều đã được chứng minh trong đại dịch. Vì vậy, hai nước đang được xem xét các lĩnh vực hợp tác chiến lược mới như tăng cường an ninh và khả năng phục hồi của chuỗi cung ứng toàn cầu, bao gồm thực phẩm và năng lượng, cũng như kết nối với phần còn lại của thế giới. Cả hai cũng sẽ xem xét việc tạo điều kiện thuận lợi cho dòng chảy hàng hóa quan trọng giữa đôi bên trong thời gian khủng hoảng này. Đáp lại, ông Albanese nói, Hiệp định Kinh tế Xanh báo hiệu quyết tâm cùng đối đầu với những thách thức khi Singapore và Úc đều muốn chuyển đổi nền kinh tế về mức phát thải giảm bằng không. Ông nói tiếp, nó sẽ hỗ trợ đổi mới năng lượng sạch, mở ra các cơ hội kinh doanh và tạo việc làm, đồng thời giúp thực hiện những mục tiêu phát thải. Nó cũng tái khẳng định Úc là một siêu cường năng lượng tái tạo, còn cam kết của chúng tôi là trong việc cung ứng lương thực là sẽ củng cố các chuỗi cung ứng đáng tin cậy và an toàn, đồng thời mang đến chính sách mở cho các nhà xuất khẩu nông sản của Úc. Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại trong những bản tin sau.